Nếu tình hình dịch diễn biến phức tạp thì tốt nhất chúng ta nên cho trẻ ở nhà. Hiện nay có 53 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới đã nhiễm bệnh. Số lượng người lành mang virus gây bệnh cũng không ít. Virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19 rất phức tạp về mặt kháng nguyên thay đổi liên tục, cho hiện nay chúng ta chưa có vaccine đặc hiệu và cũng chưa có thuốc điều trị đặc hiệu. Do vậy, việc phòng bệnh chủ yếu là phòng bệnh thụ động. Quan điểm của cá nhân tôi, dịch sẽ có quy mô rất lớn và dịch vẫn chưa đạt đỉnh. Do vậy mà các bậc phụ huynh phải nghe ngóng, xem xét các thông tin đại chúng. Còn khi mà các cái Bộ Giáo dục Đào tạo và các cái sở giáo dục khuyến cáo đi học, khuyến cáo cho các cháu đi học, thì các bậc phụ huynh cũng nên cho các cháu đến trường, và trong giai đoạn đến trường thì có thể mang khẩu trang hoặc là ít tiếp xúc với môi trường xung quanh trường học. Học xong rồi đón các cháu về, vì cái môi trường hiện nay như chúng ta biết nguy cơ rất cao, và lại thì chúng ta cũng không biết trước được cái người lành mang trùng có tiếp xúc với học sinh hay không. Do vậy mà ngày xưa các cụ có câu là gì? Muốn cho lành đi nơi bền chốn. Thứ nhất là giai đoạn này xin các bậc phụ huynh đưa các cháu đi nơi bền chốn, tốt nhất là đón và không có cháu la cà, như vậy tính an toàn sẽ cao hơn. Trước khi đi về tốt nhất là nên có 2 cái túi giấy. Một túi giấy thì là tẩm cồn 70 độ, lau tay, rửa tay, sau đó lau khô bằng giấy khô, để tránh cái chuyện là khi mà chúng ta tiếp xúc ở trường, trẻ em tiếp xúc với giọt bắn. Các cái giọt bắn đấy của người bệnh hoặc là người mang virus COVID-19 nhưng không mắc bệnh thì vẫn có thể truyền cho các cháu bình thường. Do vậy mà tốt nhất là lau bằng giấy ướt và sau đó thì lau bằng giấy khô trước khi về nhà. Trong khi chúng ta chờ đợi thuốc phòng bệnh đặc hiệu, đó là vaccine, và cái thuốc điều trị đặc hiệu, thì chúng ta có thể phòng bệnh một cách chủ động. Ví dụ như rèn luyện thể dục thể thao, yoga, tập thể dục buổi sáng, tập khí công tại nhà, nhưng tốt nhất là nên rèn luyện ở chỗ vắng người để tránh cái chuyện nếu mà có lây nhiễm. Tập bơi lội ở các cái bể bơi tập thể giai đoạn này chúng ta không nên tới, bởi vì cái nguy cơ an toàn, cái tính an toàn nó không cao. Vừa rồi cái cục thể dục thể thao Trung Quốc có khuyến cáo người ta nên tập khí công tại nhà, làm tăng miễn dịch một cách chủ động, không riêng gì đối với dịch COVID-19 và tất cả các bệnh khác. Thì khi chúng ta tập khí công mà những khí công có uy tín thì đều tránh được. Riêng bản thân tôi thì tôi đang tu luyện môn Pháp Luân Đại Pháp, hay còn gọi là Pháp Luân Công, từ đầu năm 2016 đến nay đã bước sang năm thứ 5 và tôi vẫn đang tiếp tục tu luyện. Vì cái lợi ích của Pháp Luân Đại Pháp, theo cái ý kiến của cá nhân tôi thấy nó rất hữu ích. Thứ nhất về mặt sức khỏe thì tuy là bác sĩ hồi sức tích cực, nhưng mà chúng ta cũng là những con người bình thường thì cũng không thể tránh khỏi bệnh tật. Ngày đó trước khi mà tu luyện Pháp Luân Đại Pháp, tôi cũng mắc phải khá nhiều bệnh, toàn những bệnh khó chữa. Thí dụ như bệnh gút, một tháng tôi có thể bị 2 cơn một tháng. Thế rồi rối loạn giấc ngủ, bởi vì chúng tôi làm hồi sức nhiều chục năm như thế thì cái rối loạn giấc ngủ đương nhiên rất dễ xảy ra. Cũng trùng vào cái đợt kiểm tra sức khỏe định kỳ của cán bộ viên chức trong toàn cơ quan. Thì khi mà người ta siêu âm cho thận của tôi thì họ không thấy sỏi đâu nữa, cũng không có cánh, tôi cũng không thấy đi tiểu ra. Thế còn bệnh gút của tôi đột nhiên biến mất. Lúc đầu tôi cũng không tin, tôi nghĩ là rất dễ bị. Thế sau đó bê lại, thế là tôi cũng, trước đây tôi cứ ăn một quả trứng vịt lộn thì sẽ bị tái phát cơn đau gút. Nhưng lần này tôi thử ăn một quả xem sao thì không thấy đau. Hôm tôi ăn nhiều quả cũng không thấy đau. Bệnh huyết áp của tôi cũng không thấy nữa. Bệnh tâm can suy nhược của tôi, tức là mất ngủ, cũng không thấy nữa. Và cho đến sau đó khoảng 2 tháng thì tôi chỉ sẽ không có thời gian để ngủ. Ngủ rất sâu, rất ngon. Và tôi cảm thấy cho đến khoảng 4 tháng sau khi bắt đầu đắc pháp của tu luyện thì sức khỏe của tôi tăng khoảng 500%. Cũng có rất nhiều người hỏi rằng Pháp Luân Công tốt như thế, tại sao Đảng Cộng sản Trung Quốc lại đàn áp dữ dội như vậy?
Từ năm 1992 khi sư phụ Lý Hồng Chí truyền pháp ở Trung Quốc thì đến năm 1999 đã có 100 triệu người theo học pháp môn. Ngày đó thì số đảng viên của Đảng Cộng sản Trung Quốc mới có 60 triệu. Xuất phát từ đó thì Giang Trạch Dân lúc bấy giờ là Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc đã nổi tâm tật đố cho rằng bây giờ người ta nghe theo ông Lý Hồng Chí và Pháp Luân Công chứ nghe gì Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc nữa. Thì thực chất Đảng Cộng sản Trung Quốc là chủ nghĩa vô thần luận. Cái vô thần luận của họ đã đưa đến cái gì? Đưa đến những cái người mà tín ngưỡng theo thần đều bị họ đàn áp. Và đương nhiên là Pháp Luân Công không phải là ngoại lệ. Trong cái đại dịch Covid-19 này, tôi cũng xin chúc tất cả mọi người đều khỏe mạnh. Thì cái này chúng ta nên ăn uống hợp vệ sinh, đủ chất, đặc biệt là các trái cây tươi. Chúng ta để làm tăng cái lượng vitamin, không đến nơi đông người, và tăng cường rèn luyện thể dục thể thao để tăng sức đề kháng cho thân thể, chống được bệnh tật. Xin cảm ơn mọi người.